Ngay từ thời điểm lên sóng thì địa điểm quay MV Trốn Tìm của Dan Vâu đã gây được sự tò mò bởi khung cảnh quá đỗi thơ mộng và bay bổng. Xuyên suốt cả MV, chàng rapper hóa thân thành một cái cây và cứ thế đứng im một chỗ. Thế nhưng, người xem vẫn không thể rời mắt bởi những khung hình tuyệt đẹp biến chuyển xung quanh. Có nắng, có gió, có mưa sa và cả những ngày trong veo đầy thơ mộng. Tất cả những giai đoạn của ngày và đêm, của bình minh và hoàng hôn đời người dường như đều xoay vần trọn vẹn tại địa điểm mà cái cây Dan Vâu đứng im lìm. Xa xa là dãy núi chập trùng, còn ở đây trơ trọi một cái cây. Dan Vâu đứng giữa trời, giữa một bãi cỏ mênh mông khiến niềm cô đơn của những người trưởng thành càng thêm nổi bật. Chỉ có hoa cỏ, bầy cừu cùng chú cào cào trên ngực áo bầu bạn, nhưng chúng đâu hiểu được nỗi lòng si tình day dứt tâm tư của chàng cây. Chúng chỉ biết tỏa hương, nhẩn nhơ gặm cỏ và phiêu lãng với mây trời. Lên sóng và nhanh chóng khiến những người đam mê cái đẹp, đặc biệt là những người đam mê xê dịch phải phát sốt để tìm hiểu xem cái nơi vừa thơ mộng vừa chiều hết nấc kia ở chỗ nào. Và câu trả lời, đây là một địa điểm nằm ở xã Phước Trung, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận, cách đồng cừu An Hòa 3 km, nơi mà Dan Vâu quay MV là một khu đất trống đối diện vườn hoa, chứ cũng không phải điểm du lịch gì nổi tiếng. Song phải thừa nhận, nơi này có thừa đủ chất liệu để cho ra đời 7749 tấm hình sống ảo đẹp mê ly. Ninh Thuận từ xưa đến nay vốn đã vang danh trong giới du lịch, nhất là du lịch bụi, bởi những khung cảnh tuyệt đẹp mà thiên nhiên đã ban tặng cho vùng đất này. Điều đáng nói là không chỉ ở những địa danh nổi tiếng gần xa, mà chỉ cần xách ba lô lên, đạp chân ga và đi theo dọc những cung đường nơi đây là bạn đã có thể dễ dàng bắt gặp và tìm thấy vô số những điểm chiêu đầy chất thơ, giống như nơi mà cái cây Dan Vâu đã mọc. Ta gieo trong cái ước mộng thứ mà lấy đi nhiều, thì giờ ta đào những cái hố mà không biết có ngày bị lọt. Để rất lâu sau này chúng ta con mày nhận ra, không phải tất cả bông hoa thì đều sẽ có những nhụy ngọt. Gọi tên em làm anh mất dòng hoài, hệt như là một giấc mộng dài. Ta đi tìm cả thế giới nhưng mà lại trốn nhau, biết về thà nghỉ chơi từ lúc mới chớp đau. Trong một cái vườn trên những tán cây nở rồi những đóa hoa, có hai đứa nhóc đang chơi trốn tìm, tìm hoài tìm mãi nên quên lối về.